Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Mở đầu tập 156 tuần này, chúng ta sẽ bắt đầu với hình ảnh Thạch Hạo cùng Đả Thần Thạch xuất hiện tại trước cửa Côn Môn, một sơn môn đổ nát. Phía dưới cánh cổng kia, Thạch Hạo nhìn thấy một vị lão nhân đang cầm vò rượu của mình và uống những hớp dài. Ngay lập tức, Thạch Hạo liền nói với vị lão nhân kia mình muốn mượn tín vật của môn phái để có được tư cách tham dự đại chiến. Nghe thế, ông lão vừa uống rượu vừa cười nói: "Người trẻ tuổi, người lấy cái gì để đổi đây?" Thấy vậy, Thạch Hạo đáp: 10 cây linh dược. Nghe Thạch Hạo nói vậy, ông lão kia không chấp nhận bởi vì tín vật này của ông giá trị không nhỏ. Thế nhưng vừa nghe vị lão nhân kia nói xong, Thạch Hạo không cần nữa mà liền quay đầu rời đi. Tuy nhiên, vừa khi Thạch Hạo động thân thì ông lão chợt đổi ý. Ngay sau đó, ông ấy liền lấy ra một chiếc thẻ bài và ném về phía Thạch Hạo. Thấy thế, Thạch Hạo cũng liền bắt lấy nó và cầm trên tay. Còn vị lão nhân kia nhìn Thạch Hạo, ông nói thêm cho anh ấy biết vài điều nữa. Sau đó, khi Thạch Hạo đưa cho ông ta một loại pháp môn cùng một kiện pháp khí, anh ấy cũng nhanh chóng rời đi khỏi nơi này và tiến đến đại chiến. Nhìn Thạch Hạo rời đi, ánh mắt người kia như thay đổi, vẻ uể oải cũng đã không còn. Đến đây, mình có một bật mí nho nhỏ, ông lão này chính là sinh linh bất diệt hóa thành. Sau đại chiến 3000 châu, lão sẽ tới hỏi thăm đám giáo chủ và khuấy đảo thượng giới. Còn Thạch Hạo, không lâu sau, anh ấy đã xuất hiện ở một khoảng sân rộng lớn. Nơi đây sáng lên những phù văn kỳ ảo lấp lánh giữa không trung. Trên đài cao, một người thanh âm vang lên nói: "Linh giới tại Tội Châu có một khu vực đặc thù, các ngươi chỉ có thể dừng lại ở đó một ngày vì không có thời gian lãng phí, chọn ra 1.000 người." Sau đó, lập tức tiến vào khu không người rộng lớn. Ngồi ở phía dưới, Thạch Hạo chăm chú lắng nghe từng lời dặn dò, nhất thời khí thế trên người anh ấy sôi trào. Sau một hồi, phía trên đạo tràng bỗng lên khí hỗn độn, hư không vặn vẹo mơ hồ, cuối cùng hiện ra từng cánh cửa khổng lồ đang mở rộng. Điều này làm cho Thạch Hạo kinh ngạc, phương thức mở cửa linh giới giống hệt khư thần giới nơi hạ giới, sống một thế giới riêng. Nghĩ đến đây, Thạch Hạo âm thầm cảm thán nói: "Linh giới, khư thần giới, Điểu gia, Tinh Bích đại gia, các ông còn nợ ta một món bảo thuật." Nghĩ tới đây, thân hình Thạch Hạo khẽ động, một tiếng vù vang lên, toàn bộ mọi người bay lên và đi qua cánh cửa rộng lớn. Không lâu sau, Thạch Hạo đã xuất hiện ở tại bên trong một khu rừng xanh thẳm. Bất chợt, ở dưới dòng nước mờ sương kia lại xuất hiện một con dao long đang chậm rãi hướng về phía Thạch Hạo. Trong lúc anh ấy đang suy nghĩ, con dao long kia bất ngờ ập tới. Sau đó, nó liền công kích về phía Thạch Hạo. Rất may, nam nhân kia đã tránh né. Sau đó, hai cánh khẽ động, anh ấy liền vọt lên trời cao. Thế thế, con dao long kia liền há miệng và ngưng tụ lôi điện thành một quả cầu. Ngay lập tức, nó liền đánh thẳng về phía Thạch Hạo. Đối diện công kích lao tới, Thạch Hạo nhanh chóng phá giải rồi liền lao về phía con dao long kia, cùng nó giao chiến quyết liệt. Sau một hồi, Thạch Hạo cùng con dao long kia lại một lần nữa tách ra. Chỉ trong tích tắc, con dao long kia đã lần thứ 2 phun ra đoàn ánh sáng chói mắt. Thế vậy, ánh vàng lóe lên, Thạch Hạo liền phóng ra công kích cùng dao long đối chiến. Trong khoảnh khắc va chạm, kinh khí không ngừng tỏa ra xung quanh. Đối diện đòn công kích cường hãn tới từ sinh vật kia, Thạch Hạo cũng phải mạnh mẽ nghênh kháng, phù văn trên người cũng liền sáng lên. Sau đó, bảo thuật huyễn hóa, một kiện pháp khí trên tay Thạch Hạo cũng liền xuất hiện, đem theo ánh sáng vàng rực rỡ bao phủ khắp nơi này. Cầm kiếm trong tay, Thạch Hạo liền đánh về phía con dao long kia. Thế nhưng bất chợt, con dao long lại hóa hình, một tên sinh linh xuất hiện. Vừa hiện ra, hắn ta lại biến đổi, một con dao long 3 đầu liền lao về phía Thạch Hạo. Thế nhưng đáng tiếc, vừa khi dao long lao tới, nó đã bị Thạch Hạo chặt đứt. Cuối cùng, cầm kiếm trong tay, Thạch Hạo liền lấy mạng tên kia và kết thúc sinh mệnh của hắn chỉ trong nháy mắt. Gần đó, những cuộc chiến khác cũng diễn ra rất quyết liệt. Lần này đã có không ít người sớm đã phải bỏ mạng ở tại đây. Không lâu sau, Thạch Hạo đã đi tới được đàn cổ Chí Tôn. Nhìn qua, nơi đây dường như được bao phủ bởi màu đen, trông vô cùng cổ kính. Ở trung tâm tế đàn xuất hiện bóng dáng hai người, một nam một nữ. Thế nhưng vừa xuất hiện, bọn họ đã liền buông những lời lăng mạ tội huyết. Bởi vậy, nhìn họ, ánh mắt Thạch Hạo bất chợt trở nên lạnh lùng, hiển nhiên là chẳng có chút thiện cảm. Còn hai người kia đứng giữa tế đàn, cánh tay khẽ động, một cột sáng liền phóng thẳng trời cao, làm nơi đây phát sinh dị tượng. Phía xa, mọi người thấy dị tượng trên trời cao không khỏi kinh ngạc. Thế nhưng Thạch Hạo thì lại không vậy, sát khí trên người đã sớm tỏa ra. Hét lên một tiếng, quanh cơ thể Thạch Hạo sen vàng tràn ngập hóa thành ánh sáng vô tận, vọt lên tận trời, đón lấy cây thước quý này. Sau đó, Thạch Hạo cùng đám người kia liền giao chiến, bởi vì anh ấy muốn chứng tỏ chữ tội kia không phải là tội huyết. Liệu rằng tiếp theo, cuộc chiến sẽ còn gay cấn thế nào? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nhé! Xin chào và hẹn gặp lại các bạn!